mọi người ơi. Đi ăn xong tự dưng gặp một cái con này, gọi là con gì mọi người ơi? Con này là con gì? Con chim ưng à? Ôi trên đầu nó đẹp quá cơ. Em ơi, em ơi, đây có phải là con chim ưng không mọi người ơi? Nhìn nó này. Em ơi, em ơi. Nó bị xích chân lại rồi ạ. Nhưng mà đứng ở trên cái này. Con này là con gì? Mọi người ơi, mọi người cho em hỏi con này là con gì đi. Đây có phải là con chim ưng không hay là con gì? Con này là con gì? Như đại bàng nào nhỉ? Đại bàng à? Nhìn giống chim ưng nhỉ? Đây là đại bàng mọi người ạ. Đại bàng. Ồ nhìn cái mỏ của nó kìa, nó mà mổ trong một cái thì thôi đấy Phương. Nó mổ mắt ấy. Đấy, mỏ nhọn hoắt luôn này, đại bàng ơi, đại bàng ơi. Có ăn thịt gà con không? Bây giờ là cho một con gà con ở đây là mổ nha. Mọi người thấy không, chân của nó không biết là bị thương hay làm sao mà thấy quấn rất là nhiều cái băng gâu à, cái gì trắng trắng ở bàn chân ấy. Xong rồi là xích chân lại mọi người ạ. Đó, trên cái đầu này, mọi người nhìn cái đầu ấy nó có 3 cái lông dựng lên trông xinh không? Đấy, biết đường làm điệu đấy, ngoáy bên nọ, ngoáy bên kia này. Chào mừng mọi người đến với kênh của Tâm Tình Nguyễn Vlog nha. Cảm ơn mọi người yêu rất là nhiều nha. Đấy, mời mọi người ngắm con chim nhà em đi. À quên, không phải con chim nhà em. Đây là con chim mà em đi quán ăn trưa. À rồi, nó nghiêng đầu chào khán giả đấy mọi người ơi. Em đại bàng này nghiêng đầu chào khán giả đây này. Thông minh lắm. Mọi người thấy không? Bàng là sẽ ăn thịt. Bao giờ đi quay con vẹt. Xinh chưa? Đại bàng thì mình nghĩ là không thể nào mà dạy nó nói được đâu. Nhưng mà mặt con này mình nhìn này nó có vẻ rất là thông minh. Đây đứng trên một cái khúc gỗ. Đứng trên một cái khúc gỗ mọi người. Kênh của Tâm Tình Nguyễn Vlog đi em ơi. Mình đang giới thiệu mình. Chào mọi người, cháu tên là Đại Bàng. Cháu biết bay. Cháu biết bay nhưng cháu bị gục chân vào rồi. Giờ cháu đang thèm thịt. Đang thèm gà con. Nó bị bay vào nồi. Bay vào nồi nên ai thịt Đại Bàng bay vào nồi đó. Đây đầu là ngắc ngơ này mọi người thấy không? Đáng yêu chưa? Anh càng nghe em càng đến gần ấy, tí nữa nó mổ cho em một cái thì rơi đảm bảo rơi mày không xuống có tan luôn. Chạy mất dép luôn em ơi. không thì nó bay à? Không bay được bởi vì là buộc ở chân rồi. Em ơi. Em ơi. Chắc là cái lồng nó bay à? Đại bàng nó không có, không thấy nó hót ra về. Không biết là mồm nó mổ cái gì mà có cái lông ở ngoài đây này. À nó nói cái gì đấy mọi người, thấy cái mồm nó đớp đớp không? Nó nói cái gì đấy? Nói cái gì đây em ơi? Nó bảo là cái gì nhỉ, đang đói bụng đây này. Bà con ơi, cho cái gì ăn đi, đang đói bụng đây này, đúng không? Có phải nói thế không? Để kiếm cái gì cho ăn nhá. Ăn cái gì nhỉ? Ăn gà con à hay là ăn thịt? Đây, Phúc ra đằng trước cho nó mổ cả miếng nhé. Mổ gì? Thôi cái mổ cơ hiếp đi. Không. Nó đang đói đây này. Nó vừa nói cái gì đây? Em ơi. Đói. Em xinh ơi, em xinh ơi. Em xinh đẹp ơi. À, mời quý vị khán giả là đăng ký kênh cho kênh của Tâm Tình Nguyễn Vlog nha mọi người nha. Thì Đại Bàng có. Đấy, cảm ơn mọi người đã rất là nhiều. Đó.
đăng ký thật là nhiều và để kênh của Tâm Tình đến lúc có được kinh phí nha, kiếm được tiền để mua đồ ăn cho em nha. Đấy. Nếu mà trên 300 view của kênh của em là chắc chắn sẽ quay trở lại để có quà cho em nha em nha. Cảm ơn em Đại Bàng đi. Em ơi cảm ơn cả quý vị khán giả đi. Để đi mua thịt cho Đại Bàng nha. Tươi lên nào, tươi mặt lên nào. Quay mặt đi ngắc kìa. Hiểu không? Phấn khởi rồi. Rồi, xin cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều nha. Cảm ơn mọi người đã đến với kênh của Tâm Tình Đến Lúc. Mọi người nhớ đăng ký để ủng hộ kênh nha. Em cảm ơn nha. ủng hộ cho Đại Bàng. Ủng hộ cho Đại Bàng có thức ăn này mọi người ơi.